Hi, welcome back to the Wheel of Life online retreat. Xin chào mừng các bạn quay trở lại với khóa tu trực tuyến Bánh xe Luân Hồi. And I'm happy that Stanley's translating for me again. Thank you. Tôi rất vui vì Stanley lại đăng dịch cho tôi. Cảm ơn bạn. The name of this session is Dead End Beginning. Tên của phần này là khởi đầu của ngõ cụt. Dead end means blocked way. Ngõ cụt là con đường bị chặn lại. So the picture you see here is an alleyway, a narrow street. Vì thế, bức tranh mà các bạn nhìn thấy ở đây là một con hẻm nhỏ, một con phố hẹp. And somebody built a wall there and you can't go any further. Và ai đó dựng một bức tường ở đó và các bạn không thể đi xa hơn được nữa. And this whole class is going to be about, how is it that you take rebirth? Toàn bộ lớp học này sẽ là về việc các bạn tái sinh như thế nào. And then about halfway through the class, we're going to switch horses and go on a different way. Và rồi khi lớp học đi được một nửa chặng đường, chúng ta sẽ đánh ngựa và đi một con đường khác. Sumba kesidu ningsam jortsulni. So here's the third section about, how is it that we have such trouble in this life? Đây là phần thứ ba về phần bằng cách nào chúng ta lại có phiền não trong cuộc đời này. And ningsam jor here is an interesting idiom. Ningsam cho đây là một thành ngữ thú vị. And it means how do we make the crossing into a new life, like crossing a river into a new country. Nó có nghĩa bằng cách nào chúng ta băng qua một cuộc đời mới, giống như băng qua một dòng sông vào một đất nước mới. So there are different ways to take birth, like egg. Có nhiều cách khác nhau để được sinh ra, giống như quả trứng. Warmth and moisture, like mosquitoes. Hơi ấm và độ ẩm dành cho những sinh vật như muỗi. Miraculous birth, like Padmasambhava. Sự ra đời kỳ diệu như ngài Padmasambhava, Đức Liên Hoa Sinh. But we can say standard birth for people like us. Và chúng ta có thể nói sự ra đời chuẩn cho con người như chúng ta. It's called Nyake. Nó được gọi là niên kia. Nyake means to be born in a womb of a woman. Niên kia nghĩa là được sinh ra trong tử cung của một người phụ nữ. And here's how it happens. Và đây là cách nó diễn ra. And you can find good descriptions in the Vinaya scriptures. Và các bạn có thể nhìn thấy những miêu tả hay trong các kinh sách luật tạng. Because they are discussing when does the person start. Bởi vì họ đang thảo luận khi nào kiếp người bắt đầu. And Buddhism says that there is a living being at the moment of conception. Và đạo Phật nói rằng có một chúng sinh hữu tình tại khoảnh khắc của lúc mang thai. Pame kutratla pama nyapochepartong. So it's kind of a hallucination. Vậy nó là một dạng của ảo giác. And the Bardo spirit being, và linh hồn ở trạng thái thân chung ấm, they enter the womb. Họ đi vào bào thai. And the mother's blood, menstrual blood, and the father's semen is there. Và máu huyết của người mẹ cùng tinh trùng của người cha ở đó. And they have this hallucination where they see their father and their mother. Và họ có ảo giác này nơi họ thực sự nhìn thấy cha mẹ của họ. And having sex. Đang giao hợp. And they're like, oh, what's that? It looks very, very fun. Và họ giống như, đó là gì vậy? Nó trông rất rất vui. And so they come closer and closer. Và họ lại gần hơn và gần hơn. And there's a tradition here. It says they're Chadangi Gyuk. Và có một truyền thống ở đây nói rằng họ là Chadangi Gyuk. Gyuk means they hurry to that place. Q có nghĩa là họ vội vã tới nơi đó. And then they have different emotions. Và rồi họ có những cảm xúc khác nhau. And the one I remember my teacher describing. Và cái mà tôi nhớ thầy của tôi miêu tả. So it's called chakdang. Chakdang means attracted and unattracted, repulsed. Được gọi là sắc trang. Sắc trang nghĩa là bị thu hút và bị khước từ. Chak means if the Bardo being, for example, is going to be a male. Chắc có nghĩa là nếu trạng thái thân chung ấm chẳng hạn sẽ là nam.
Then they see sex going on, and like all males, they are, wow, what's that? What's that? Rồi họ thấy sự giao hợp diễn ra và các bạn biết đấy, như tất cả đàn ông họ giống như là wow, cái gì vậy, cái gì vậy? Then they see their father having the sex, and they feel competition or something. Rồi họ nhìn thấy cha mình giao hợp và họ cảm thấy tranh đua hay gì đó. But anyway, they're attracted by the sexual act that they think they see. Tuy nhiên họ bị thu hút bởi sự giao hợp mà họ nghĩ họ nhìn thấy. Then they get stuck in the blood and the semen. Rồi họ mắc kẹt trong máu và tinh trùng. And they get frustrated and upset. Và họ bắt đầu thất vọng và khó chịu. They die from their bardo existence with a feeling of kind of upset and angry. Không chua suy tề, và họ chết từ đời sống thân chung ấm của họ với một cảm xúc của chúng sinh dạng của khó chịu và tức giận. And then Kesitu Ningtam Jor, they make the crossing into the new life in that feeling. Và sau đó họ thực hiện sự băng qua một kiếp sống mới trong cảm xúc đó. Theta ki lamrim dingbodang de nyor ne chungwatar kunjung korwe jugrim samba. So all of this section that I've described to you so far and in this retreat. Kunjung koba sungjum samba, tất cả của phần này mà tôi đã mô tả với các bạn cho đến nay và trong khóa tu này. This is the contemplation on the source of the truth of the source of suffering. Đây là sự chiêm nghiệm về sự thật của nguồn gốc của sự khổ đau. We discussed negative emotions in the last Chúng ta đã thảo luận về những cảm xúc tiêu cực trong khóa tu vừa qua. We discussed the karma those negative emotions cause you to make. Chúng ta đã thảo luận về nghiệp những cảm xúc tiêu cực đó khiến các bạn thực hiện. And then we've described how that karma forces you into death, into bardo, and into a new life. Và sau đó chúng ta đã mô tả nghiệp đó buộc các bạn rơi vào cái chết và trạng thái chung ấm và vào kiếp sống mới như thế nào. This whole presentation of how we get in trouble with this life. Toàn bộ bài thuyết trình này về chúng ta chìm trong phiền não ở cuộc đời này như thế nào. It's based on some famous Lamrim books. Thì dựa trên một vài cuốn sách Lamrim nổi tiếng. And in general there are 8 famous Lamrims. Nói chung có 8 cuốn Lamrim nổi tiếng. And actually this Lamrim, which is the 9th one. Và thực ra cuốn Lamrim này là cuốn thứ 9. In this one, Pabongka Rinpoche, in the 1920s, when he taught it, he used all 8 of those other Lamrims. Trong cuốn này, Ngài Pabongka Rinpoche, trong những năm 1920, khi Ngài dạy nó, Ngài đã sử dụng tất cả 8 cuốn Lamrim kia. And at this point in his lecture, và tại điểm này trong bài giảng của Ngài, he says, okay, this whole description that we've had in this retreat so far. Ngài nói được thôi, toàn bộ phần mô tả mà chúng ta đã có trong khóa tu này. That's based on the middle length Lamrim of Jetsun Kapa. Là dựa trên đoạn giữa của cuốn Lamrim dài của Ngài Jesongkapa. It's based on the path of bliss of the first Panchen Lama. Nó được dựa trên cuốn Con đường của hỷ lạc của Đức Ban Thiền Lạt Ma thứ nhất, The First Panchen Lama. And it's based on the book called Quick Path, which is by His Holiness the Second Panchen Lama. Nó được dựa theo cuốn sách của Con đường nhanh được viết bởi Đức Ban Thiền Lạt Ma thứ hai là The Second Panchen Lama. Thani Lamrim Denya ki sache tu misashing. But let's turn to a different presentation which you don't really see clearly in those Lamrims. Nhưng hãy chuyển sang một phần trình bày khác mà các bạn không thực sự nhận ra rõ trong những cuốn Lamrim đó. Let's turn to the presentation of this subject of how lousy is this life as it was presented in the great Lamrim of Tsongkhapa. Hãy chuyển sang phần trình bày về chủ đề này, về cuộc sống này tồi tệ như thế nào, như nó được trình bày trong cuốn Lamrim vĩ đại của Ngài Tsongkhapa. What outline does Tsongkhapa use in his very, very famous The Great Book on the Steps of the Path to describe
how we get into this trouble, how we get into this life. Đề cương nào ngài Tsongkhapa sử dụng trong cuốn sách vĩ đại về những bước trên con đường giải thoát rất nổi tiếng của ông để mô tả chúng ta chìm trong phiền não như thế nào, chúng ta đến với cuộc sống này như thế nào. And in Tsongkhapa's great book on the steps of the path, Và trong cuốn sách vĩ đại những bước trên con đường giải thoát của ngài Tsongkhapa, he uses the teaching of the 12 links of dependence. ngài sử dụng bài giảng về 12 mắt xích của nhân duyên, sự phụ thuộc. And we can kind of follow another book called Jampel Shelung, which is called The Word of the Gentle One, The Word of Manjushri. Chúng ta cũng có thể theo dõi một cuốn sách khác được gọi là Ngôn từ của Đấng Diệu Âm, ngôn từ của ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát. This Lamrim was written by His Holiness the Fifth Dalai Lama. Cuốn Lam Rim này được viết bởi Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 5, Sapchit Sam Shuala. Satchit Samsuala. Oh, sorry. I'm just going to give you the outline. I'm not going to go into much detail. Tôi sẽ chỉ nói sơ lược với các bạn và chúng ta sẽ không đi sâu nhiều vào chi tiết. So we're actually going to move now to discussing how the trouble starts, but this time we're going to use the wheel Vì of vậy life. bây giờ chúng ta thật sự sẽ đi đến phần thảo luận về cách mà phiền não khởi sinh, nhưng lần này chúng ta sẽ sử dụng bánh xe luân hồi. And let's go back to the text. Detar kunjun korwe jurim samsul dupa chena ngarshepa chogmo. Look, you can give this explanation of how we get into samsara based on that method we used up to now. Và chúng ta hãy quay lại với văn bản. Các bạn có thể đưa ra lời giải thích này về cách chúng ta đi vào vòng luân hồi dựa trên phương pháp đó chúng ta đã sử dụng cho đến bây giờ. When can saniki shungla jamba songwa soki, but I know there's people in the audience today, and same with you, Nhưng tôi biết có nhiều người trong khán giả hôm nay và tương tự với các bạn who are interested in the great classics of Buddhism. cũng rất có hứng thú về kinh điển vĩ đại của Phật giáo. And that's kind of the emphasis of our group. Và đó cũng là nét nổi bật của nhóm chúng ta. We like to take the time to go deeper and deeper, Chúng tôi muốn dành thời gian để thâm nhập sâu hơn và sâu hơn nữa. and we go into the classics. Và chúng ta thâm nhập những kinh điển. And here, Pabonka Rinpoche says, Và ở đây Ngài Pabonka Rinpoche nói, if you're that kind of person who wants to go deep, nếu các bạn là dạng người muốn nghiền ngẫm sâu hơn, Kazaki Kipagashi Dilekte, for those kind of special people, it would be better to give them the 12 links. dành cho những dạng người đặc biệt đó, sẽ tốt hơn nếu đưa cho họ 12 nhân duyên, mắt xích. And then he jumps horses, Và sau đó Ngài nhảy lên ngựa. and he starts to teach the whole system of how we get into trouble in this Và life. Ngài bắt đầu giảng dạy toàn bộ hệ thống về cách chúng ta chìm trong phiền não trong cuộc đời này như thế nào, Based on this ancient teaching of the Wheel of Life. dựa trên bài giảng cổ xưa về bánh xe luân hồi. So first he mentions a little bit about the history of the Wheel of Life. Đầu tiên Ngài đề cập một tí về lịch sử của bánh xe luân hồi. Ngun yul uki gyalpo, once upon a time long ago, Ngày xưa, the king of central India. có một vị vua ở trung tâm Ấn Độ. And he doesn't say that king's name, but we know it was Bimbisara. It's a king named Bimbisara. Và Ngài không nói tên của vị vua đó, nhưng chúng ta biết vị vua đó tên là Bimbisara, Bình Sa Vương. He sent a gift to Takopki Gyalpo, means to a king who was living in the outlying parts of India, not the center of India. Ông ấy đã gửi một món quà đến cho một vị vua sống ở những vùng xa xôi hẻo lánh của Ấn Độ, không phải trung tâm của Ấn Độ. That king's name was Udrayana. Sometimes they say Utrayana. Vị vua đó tên là Utrayana, đôi lúc được gọi là Utrayana. And Udrayana had sent a very valuable gift to Và Bimbisara. Utrayana đã gửi một món quà rất giá trị đến vua Bimbisara. Udrayana first sent a very valuable gift to Bimbisara. Vua Utrayana đầu tiên đã gửi một món quà rất giá trị đến vua Bimbisara. It was a special, as I remember, it was a special suit of Theo tôi nhớ nó là một bộ áo giáp đặc biệt. And then Bimbisara couldn't decide on something more expensive to send back. Và sau đó vua Bimbisara không thể quyết định cái gì đắt giá hơn để tặng lại.
So it ended up, he asked Lord Buddha. Vì thế cuối cùng vua đã hỏi Đức Phật. And Lord Buddha directed the painting of the Wheel of Life. Và Đức Phật đã chỉ định về bức tranh của bánh xe luân hồi. And I've been studying that for many years. Và tôi đã nghiên cứu nó trong rất nhiều năm. And I think we made a book about it like 30 years. Và tôi nghĩ chúng tôi đã dịch được nó, chúng tôi đã viết một cuốn sách về nó 30 năm trước. And we illustrated the book with some line drawings that we made. Và chúng tôi đã minh họa quyển sách với một số nét vẽ mà chúng tôi tạo ra. Based on the ancient stone carvings in Borobudur in Indonesia. Dựa trên những bức chạm khắc trên đá cổ ở Borobudur, Indonesia. And you can see here an image. Và các bạn có thể nhìn thấy một bức hình ở đây. There's an elephant, and on top of the elephant there's a guy, and the guy has a box in his Có một hands. con voi và phía bên trên con voi có một người và anh ấy cầm một chiếc hộp trên tay mình. And he's delivering this gift from Bimbisara to King Udayana. Và anh ấy đang giao một món quà từ vua Bimbisara cho vua Udayana. And we translated that story. Và chúng tôi đã dịch lại câu chuyện đó. It's called King Udayana and the Wheel of Life. Nó được gọi là vua Udayana và bánh xe luân hồi. Kyoshe Kepe Rab means, and there's a recorded Có history nghĩa là có một câu chuyện lịch sử được ghi chép lại of how Udayana, when he saw the painting of the 12 links, về cách mà vua Udayana khi ông ấy thấy bức tranh của 12 nhân duyên. he got Kyoshe. Kyoshe means, this life is so much suffering. Ông ấy đã kill có nghĩa là cuộc sống này có quá nhiều đau khổ. So Pabonka Rinpoche says, Vì thế Ngài Pabonka Rinpoche nói, let's follow those same 12 links and see if we can get the same kind of feeling about, oh man, this life is all suffering. hãy làm theo tương tự với 12 nhân duyên và xem liệu chúng ta có cùng cảm nhận, ôi trời đất ơi, cuộc đời này toàn là đau khổ. Then we will want to get out. Và sau đó chúng ta sẽ muốn thoát ra khỏi. And that's the goal of this section of the Lamrim. Và đó là mục tiêu của phần này của cuốn Lam Rim. He also says, Geshe Puchungwe Tendela Lojong Zejing Digone Kebo Chung Ding La Chitsusum. Pabonka Rinpoche, in his lecture, Ngài Pabonka Rinpoche trong bài giảng của Ngài also described how we could develop these attitudes based on a teaching by Geshe Puchungwa. cũng miêu tả cách để chúng ta có thể phát triển những thái độ dựa trên một bài học của Geshe Puchungwa. And this Geshe lived 1,000 years ago. Vị tiến sĩ Phật học này đã sống cách đây 1000 năm And he wrote a book about dependence. và ông ấy đã viết một cuốn sách về nhân duyên. And so we're going to move on to this teaching of dependence. Và vì thế chúng ta sẽ đi tới bài giảng về nhân duyên này. Here you can see the whole Wheel of Life painting Ở đây các bạn có thể nhìn thấy toàn bộ bức tranh bánh xe luân hồi that was presented to King Udayana đã được gửi tặng đến vua Udayana by King Bimbisara. bởi vua Bimbisara. And I've studied there are a few other sutras where Buddha sends this painting to people. Tôi đã nghiên cứu có một vài cuốn kinh khác mà Đức Phật giảng bức tranh này cho mọi người. Sometimes he sends it to people who would not be able to read a sutra if he sent them a sutra. Đôi lúc Ngài gửi nó cho những người không thể đọc được kinh nếu Ngài gửi cho họ một bài kinh. And those are beautiful stories that you should study. Và đó là câu chuyện rất tuyệt vời mà các bạn nên nghiên cứu. Now, there's a difference between the Wheel of Life and the 12 links. Và bây giờ có một sự khác biệt giữa bánh xe luân hồi và 12 nhân duyên. The Wheel of Life includes the teaching on the 12 links, and here you see a separation of the isolation of the 12 links, the circle with the 12 links. Bánh xe luân hồi bao gồm bài giảng về 12 nhân duyên và ở đây các bạn thấy một sự tách biệt trong từng phần của 12 nhân duyên, vòng tròn với 12 nhân duyên.
So technically, the teaching on these 12 links was presented separately from the wheel also. Vì thế về chuyên môn, bài giảng trong 12 nhân duyên đó cũng đã được trình bày tách biệt hẳn khỏi phần bánh xe luân hồi. We're going to go back to the text now. Chúng ta sẽ quay trở lại phần văn bản bây giờ. Deryang Gyawa Shu Trapa Soki Chir. So to try to give us the same feeling of being discouraged with this life. Vì thế để cố gắng cho chúng ta cùng một cảm giác chán nản với cuộc sống này. Journey, we're gonna start with that as a goal, and we're gonna go into a new subject with that goal. Chona, chúng ta sẽ bắt đầu với điều đó như là một mục tiêu và chúng ta sẽ đi vào một chủ đề mới với mục tiêu đó. We're gonna use Tendel Yenla Chuniki Gone. We're gonna use the 12 links. Chúng ta sẽ sử dụng 12 nhân duyên này. Kunjung Korwe Nyemik Sampate to do our new contemplation about how terrible this life is and how we got into this trouble. Để thực hiện suy ngẫm mới về cuộc sống này kinh khủng như thế nào và chúng ta đã vướng vào rắc rối này như thế nào. Now these 12 links were one of the great sources for these 12 links is a teaching by Lord Buddha. Bây giờ 12 nhân duyên này là một trong những nguồn tuyệt vời của 12 nhân duyên này là một giáo lý của Đức Phật. In Tibetan it's called Salu Jangbedo, which you see here. Trong tiếng Tây Tạng nó được gọi là Salu Chengpaido, cái mà các bạn thấy ở đây. Do. And in Sanskrit, và trong tiếng Phạn, that's a Shalistamba Sutra. Đó là kinh Salisamba, đạo Cang Kinh. Which means the sutra about a sprout of rice. Nó có nghĩa là kinh về mầm lúa. And he says, that's really where this idea of the 12 links started out. You should read that. Ngài nói rằng đó thực sự là nơi lý tưởng của 12 nhân duyên này bắt đầu. Các bạn nên đọc nó. Then he quotes that sutra briefly. Và sau đó Ngài ấy trích dẫn kinh đó một cách ngắn gọn. Peyang diyape dijung dikepe dikewa. Okay, very famous. Được rồi, rất nổi tiếng. In that sutra, trong kinh đó, Lord Buddha starts the discussion. Đức Phật bắt đầu cuộc thảo luận by saying, if this is here, then this is going to be here. Bằng cách nói nếu điều này là ở đây thì điều này sẽ ở đây. Sau đó điều này sẽ diễn ra. And if this thing starts, then this thing's going to start. Và nếu điều này bắt đầu thì điều này sẽ bắt đầu. And the whole trouble starts with misunderstanding the world. Và toàn bộ vấn đề bắt đầu với sự hiểu lầm thế giới. Then we start to make karma. Và sau đó chúng ta bắt đầu tạo nghiệp, etc. vân vân. And he doesn't say more from the sutra. Ngài ấy không nói thêm trong kinh. But I really like that sutra. Nhưng tôi thực sự thích kinh đó. So I'm going to inject a little bit of the sutra in today's session. Vì thế tôi sẽ đưa vào một chút của kinh trong lớp học hôm nay. It's gonna make the session a little longer. Nó sẽ khiến cho buổi hôm nay dài hơn một chút. I don't care. Và tôi không bận tâm. So just be patient. Vì thế hãy kiên nhẫn. And this is fun. Và điều này thật thú vị. And we're gonna go deeper. Chúng ta sẽ nghiên cứu sâu hơn. That's the way we're doing the steps on the path. Đó là cách chúng ta đang thực hiện những bước trên con đường giải thoát. So I like the first paragraph or two of that sutra. Tôi thích đoạn đầu tiên hoặc hai đoạn của kinh. And I've included it in the reading for you. Và tôi vừa mới đưa vào trong phần đọc cho các bạn. Dila chomden de chöki dakpo tamche kempe. Now, because the Buddha knows everything that there is in the whole universe. Bây giờ bởi vì Đức Phật biết mọi thứ hiện hữu trong toàn vũ trụ này. He said to the monks who came to the teaching. Ngài đã nói với các tỳ kheo tới dự buổi thuyết pháp. Gelondak, hey you monks. Hỡi các tỳ kheo. Siu tenching dewa junga tonga te chitongo. Anyone who sees that things happen independent on each other. Bất kỳ ai thấy mọi thứ xảy ra là có nhân duyên với nhau. The person who understands dependence understands my dharma. Ai hiểu được nhân duyên, sự phụ thuộc thì hiểu được pháp của ta. And anyone who understands, let's put it this way. Any person who sees
that things work in dependence on each other. Bất kỳ người nào mà thấy rằng mọi thứ có nhân duyên với nhau, That person sees the real Dharma. tức là người ấy thấy được Pháp thật sự. And if a person sees that real Dharma, Và nếu một người thấy được Pháp thật sự, dependence, nhân duyên, then they saw the Buddha. tức là họ thấy được Phật. Okay, so who Vậy said that? thì ai nói điều đó? The Buddha. Đức Phật. Okay. Được chứ? If you see how things depend on each other, Nếu các con thấy mọi thứ có nhân duyên với nhau như thế nào, then you saw my true Dharma. tức là các con đã thấy Pháp đích thực của ta. If you see my true Dharma, Và nếu như các con thấy Pháp đích thực của ta, then you actually saw me. tức là các con thực sự thấy ta. Then Tanjin Dewa Juma Kanshana. So everyone, of course, the monks all said, whoa, what's this dependence thing? We want to see. Vì thế mọi người tất nhiên là toàn bộ các tỳ kheo nói, ô nhân duyên là gì? Chúng con muốn thấy. Tanjin Dewa Juma Kanshana, well, what is dependent? Nhưng nhân duyên là gì? Who's talking? Ai đang nói? Buddha, yeah. Đức Phật. Oh, Tanjin Dewa Juma Shijani, you want to know what dependence is? Các con muốn biết nhân duyên là gì không? Titate, well, here's how it is. Ở đây là như thế nào là nhân duyên? Di yupe, di jung. If this happens. Nếu điều này xảy ra thì điều này xảy ra. Di kepe, di chitike. And if this starts, then that's going to start. Và nếu điều này bắt đầu thì điều kia sẽ bắt đầu. Okay? And then they're like, well, what do you mean? Được rồi, tiếp đó họ hỏi ý ngay là gì? And he says, look, if you don't understand the world, Nếu các con không hiểu về thế giới, if you misunderstand the world, nếu các con hiểu lầm thế giới, then you're gonna make karma. thì các con sẽ tạo nghiệp. If you make karma, Nếu các con tạo nghiệp, you make awareness. các con tạo sự nhận thức. If you make awareness, Nếu các con tạo sự nhận thức, you make body and các mind. con tạo ra cơ thể và tâm thức. If you make body and mind, Nếu các con tạo ra cơ thể và tâm you thức, make the 6 doors of các con sense. tạo ra 6 cánh cửa của giác quan. If you have the 6 doors of Và nếu sense, các con có 6 cánh cửa của giác quan, you make contact with the outside world. các con liên lạc với thế giới bên ngoài. If you make contact with the outside, Nếu các con liên lạc với thế giới bên ngoài, then you're gonna feel feelings. thì các con sẽ cảm nhận những cảm xúc. If you feel feelings, Và nếu các con cảm nhận những cảm xúc, then desire is gonna start. ham muốn sẽ bắt đầu. If desire starts, Và nếu ham muốn bắt đầu, desire is gonna grow. ham muốn sẽ phát triển. If desire grows, Nếu ham muốn phát triển, you will be born. các con sẽ được sinh ra. If you are born, Và nếu các con được sinh ra, you must get old and you must die. các con phải già nua và các con phải chết. And you will suffer. Và các con sẽ đau khổ. You will cry out in pain. Các con sẽ khóc òa trong đau khổ. More and more pain in your life. Càng ngày càng nhiều đau khổ trong cuộc sống của các con. And more sadness in your heart. Càng ngày càng nhiều nỗi buồn trong trái tim các con. And then truly chaos. Và sau đó thực sự hỗn loạn. This whole life Toàn bộ cuộc đời này is a mountain. of là một núi khổ đau. Then I think everybody's Và like, sau đó tôi nghĩ mọi người giống như là, you know, you can feel the monks are sitting there các going, bạn có thể cảm thấy các tỳ kheo giống như là, you know, and I think automatically everyone in the room or everyone in the field, và tôi nghĩ mọi người trong căn phòng hoặc mọi người ở trong buổi đó tự khắc. they think, well, can we do anything about it? Họ nghĩ rằng vậy thì chúng ta có thể làm gì với nó? The Buddha's like, Meyawenti, no problem. Đức Phật thì giống như là không có vấn đề gì. Marik Bagabe Duchekak, if you stop misunderstanding your world, you won't make this bad karma. Nếu các con dừng việc hiểu lầm thế giới của mình, các con sẽ không còn tạo nghiệp xấu này nữa. If you don't make karma anymore, you don't have this negative awareness that we have. Nếu các con không còn tạo nghiệp nữa thì các con không có nhận thức tiêu cực mà chúng ta có. If you don't have that kind of awareness, you're not gonna pick up a painful body and mind inside your mind. Nếu các con không có loại nhận thức đó, các con sẽ không gánh nhận lấy một cơ thể và tâm thức đau khổ bên trong của người mẹ của mình. If you stop that mortal body and mind inside your mom, you're not gonna have the sense organs. Nếu các con dừng cơ thể và tâm thức phàm trần đó bên trong mẹ, các con sẽ không có các giác quan. Those painful senses. Những giác quan khổ đau. If you can stop them, Nếu các con có thể dừng lại chúng, then you don't make painful contact with the world. thì các con không tạo ra kết nối khổ đau với thế giới. If you stop painful contact with the world, Nếu các con dừng kết nối khổ đau với thế giới,
then you stop painful feelings. thì các con dừng được cảm giác đau khổ. If you stop those feelings, Nếu các con dừng được những cảm xúc đó, you will stop the beginning of desire. các con sẽ dừng việc khởi phát của ham muốn. If you stop the beginning of desire, you will stop the more deep kinds of Nếu các desire. con dừng sự khởi phát của ham muốn, các con sẽ dừng lại được những thứ ham muốn vi tế hơn. If you stop that advanced desire, then you won't trigger the karma at death, which we've been taught. Nếu các con dừng lại những ham muốn tăng dần đó, về sau các con sẽ không kích hoạt nghiệp vào lúc chết, điều mà chúng ta đang nói đến. And by the way, I think I forgot to mention it, that link before, just now. I didn't mention that one. But your karma's triggered. If you stop how the karma is triggered, Nếu các bạn dừng cách mà nghiệp được kích hoạt, then you can stop having these deadly thì rebirths. các bạn có thể dừng có những tái sinh chết người này. If you stop these deadly rebirths, Nếu các bạn dừng những tái sinh chết người này, no more aging and death in the old way. không còn sự lão hóa và sự chết theo cách cũ, No more sadness. không còn sự đau buồn, No more crying out in pain. không còn tiếng khóc trong đau khổ, No more physical pain. không còn đau đớn thân xác, No more mental pain. không còn đau đớn tinh thần, And no more of the chaos of this life. và không còn sự hỗn loạn trong cuộc sống này. That's how you stop this big mountain of stuff. Và đó là cách các bạn chặn lại ngọn núi lớn của sự khổ đau này. And this concludes the statement, the first big statement by Lord Buddha of the 12 Links. Và điều này kết thúc những lời dạy lớn đầu tiên của Đức Phật về 12 sự nhân duyên. Now, last thing before we stop. Bây giờ nếu điều cuối cùng trước khi chúng ta kết thúc, Couple of things I'd like to share with có you. một điều tôi muốn chia sẻ với các bạn. So you know we have a group of translators. They are translating the ancient books. Các bạn biết đấy, chúng ta có một nhóm phiên dịch đang dịch những cuốn sách cổ xưa. And we chose 18 of the most important great ancient classics from each of the great Chúng schools. tôi đã chọn 18 kinh điển quý giá quan trọng nhất từ mỗi trường phái vĩ đại. And one of the books we are Và translating, một trong những cuốn sách chúng tôi đang dịch, and the translator is Sugang Shi, who's also from Indonesia and và Singapore. người dịch là Su Giang Si, anh ấy cũng đến từ Indonesia và Singapore. He's translating a very deep, very detailed, very long book about these 12 Anh ấy links. đang dịch một cuốn sách rất dài, rất chi tiết và rất sâu sắc về 12 nhân duyên này. It was written, I checked, in 1550, around 1550. Nó được viết trong năm 1550 hay là khoảng năm 1550. And I checked to see what was happening in the Western countries at that time. Và tôi đã kiểm tra để thấy điều gì xảy ra ở các đất nước phương Tây vào thời đó. They estimate this was the year that Shakespeare was born. Họ ước tính đây là năm Shakespeare được sinh ra. And this is the year that Michelangelo did some famous paintings in Rome. Và là năm Michelangelo đã vẽ một vài bức tranh nổi tiếng ở Ý. So we're about to go into the 12 links from the Wheel of Life. Chúng ta sắp đến với 12 nhân duyên từ bánh xe luân hồi. But if you're a very ambitious student who wants to go deep, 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 Nhưng nếu các bạn là một học viên rất tha thiết muốn học sâu, thật sâu, then I strongly suggest you go read the translation that Sugang has finished so far. He's not finished with the whole book, but he's almost finished. thì tôi thực sự khuyên các bạn đọc phần bản dịch mà Su Giang đã hoàn thành tới lúc này. Anh ấy chưa hoàn thành toàn bộ cuốn sách nhưng anh ấy đã gần như hoàn tất. And we're going to put up here for you the link to the website. Chúng tôi sẽ để lên đây cho các bạn đường dẫn của trang web đó. All those 18 translations that we are working on. Tất cả 18 bản dịch mà chúng tôi đang làm. The greatest books of the greatest schools of the last 2,500 years. Những cuốn sách vĩ đại nhất của những trường phái vĩ đại nhất của 2.500 năm qua. You can go read them for free on the website. Các bạn có thể đọc chúng miễn phí trên website. And we call our little group the
unofficial, official name is Mixed Nuts. Chúng tôi gọi nhóm nhỏ bé của chúng tôi tên chính thức dân dã không chính thức là Mixed Nuts. Because we're all a little bit crazy. Bởi vì tất cả chúng tôi có một chút điên. And we come from a whole mixture of different cultures in the world. Và chúng tôi đến từ toàn bộ sự pha trộn của những nền văn hóa khác nhau trên thế giới. So, if you really want to go deeper into this Vì subject, vậy nếu các bạn muốn đi sâu hơn trong chủ đề này, I strongly suggest you go read Sugang's translation, which is available for free on the website. tôi thực sự khuyên bạn vào đọc phần dịch của Su Giang. Nó sẵn sàng và miễn phí trên trang web. Now, if you get excited about that, Nếu các bạn hứng thú với chủ đề đó, and someday you want to learn translation yourself, và một ngày nào đó chính các bạn muốn học dịch thuật, there are 300,000 books, not 18. We need help. có 300.000 cuốn sách, không phải chỉ 18 cuốn. Chúng tôi cần sự giúp đỡ. Then you should start listening to those translation classes. Các bạn nên bắt đầu lắng nghe những lớp phiên dịch đó. Are they difficult? Yes, they are difficult. Chúng có khó không? Vâng, khó chứ. Will you get confused at the beginning? Yes, you will get confused at the Các bạn có beginning. bị mơ hồ khi bắt đầu không? Vâng, các bạn sẽ bị mơ hồ khi bắt đầu. Will you be like Master Xuanzang back in the Tang Dynasty who started a whole tradition for 1 billion people? Các bạn sẽ giống như thầy Xuân Doan quay về thời nhà Đường, người đã bắt đầu một truyền thống trọn vẹn cho 1 tỷ người. Yeah, you can help. Vâng, các bạn có thể giúp được. So there are 600 free translation classes online. Có 600 lớp dịch thuật miễn phí trực tuyến. Go to YouTube. Vào YouTube. It's called Tibetan Language Channel. Nó gọi là kênh ngôn ngữ Tây Tạng. Maybe if you're very interested in the 12 links, Có lẽ nếu các bạn vô cùng quan tâm đến 12 nhân duyên này, you can follow the classes that Sugang had, các bạn sẽ theo các lớp mà Su Giang đã từng học. which is almost 100. Gần 100 lớp đấy. Okay, now, Bây giờ, if you're very ambitious, nếu các bạn rất tha thiết, like you really want to go deep, như thế các bạn thực sự muốn nghiên cứu sâu, I think those classes, tôi nghĩ những lớp đó, which are being held in this building in the Sedona College of International Management in Sedona, Arizona, USA, đang được tổ chức trong tòa nhà này, trong trường quản lý quốc tế Sedona ở Sedona, bang Arizona, nước Mỹ. we are covering every major school of 25 centuries of Buddhism. Chúng tôi đang khôi phục từng trường phái chính của 25 thế kỷ của Đạo Phật. And I'm putting up here an email address Và tôi để lên đây một địa chỉ email of Nick Lasha, của Nick Laswell, who's the director of the program. giám đốc chương trình. Those programs are held 3 times a year for 2 weeks. Những chương trình đó sẽ được tổ chức 3 lần một năm trong 2 tuần. I think truly it's one of the big moment in history. Tôi nghĩ thực sự đó là một trong những thời khắc trọng đại trong lịch sử. And to me, we would love to have you come. Và chúng tôi hạnh phúc khi có các bạn đến đây. You start as an observer in the class. Các bạn bắt đầu như một người quan sát trong lớp học. And then slowly you become a translator. Và sau đó từ từ các bạn sẽ trở thành một người phiên dịch. Here's a picture of one of the classes. Đây là hình ảnh của một trong các lớp học. And I would love to see you there. Và tôi hạnh phúc nhìn thấy các bạn ở đó. And you are very, very welcome to come. Các bạn rất được chào đón đến đây. And I believe it's one of the most important things in this world. Và tôi tin đó là một trong những điều quan trọng nhất trong thế giới này. So that's session 10. Chúng ta vừa kết thúc phần 10. Thanks to Stanley. Cảm ơn Stanley. Thanks to Tim for getting it all organized. Cảm ơn Tim vì đã tổ chức mọi thứ. And we're about to step into the wheel of life. Và chúng ta sắp bước vào bánh xe luân hồi. We'll see you then. Chúng tôi sẽ gặp lại các bạn Session ở 11. phần 11.